rainbows everywhere we go. Need you all my life, you're my hope, you're my pride. In your arms I find my heaven, in your eyes my sea and sky. May love be your love chẳng muốn
chúng ta mở ra xem mỗi khi ở xa. Em ơi em này ngủ ngon, hãy giữ ấm cho con đêm trọn, rồi ngày mai anh sẽ trở về và ôm em vào chúng ta. Vì anh đã trải qua sóng gió trong đời nhiều rồi, nay anh nhìn thấy bình yên nơi ánh mắt em. Anh sẽ về sớm thôi, chẳng muốn em chờ đợi, chỉ dành những phút thanh thơi để bên em trong đời này thôi. Các cháu đã tìm hiểu, hôm nay họ ở nhà trai chúng tôi. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là chú của chú rể. Đứng cạnh tôi là song thân của chú rể. Đứng kế nữa là bố nuôi của chú rể và bố mẹ nuôi của chú rể. Và tới nữa là hai vợ chồng của chú của chú rể. Đấy là cái thành phần họ nhà trai. Thế thì trải qua các cháu tìm hiểu, hôm nay họ nhà trai chúng tôi có chơi trò cùng một nhà, và hai gia đình chúng ta là kết nghĩa tình xui ra. Chúng tôi là cũng đường xá xa xôi thì có vấn đề gì gọi là nó không phải, thì cũng mong là các phụ các ông các bà bên họ là gái cũng vui lòng lượng thứ. Xin mời hai họ những chàng vỗ tay. Đôi mày em đuôi em. Con xin đại diện cho bên nhà gái, tại vì bên giờ chú cậu con này kia cũng xa nên là con xin đại diện cho gia đình xin nhận chỗ lễ cô dâu cô dâu. Với lại chú rể cô dâu, chú rể với cô dâu này cũng quen biết lâu rồi nên là gia đình cũng có nhiều khó khăn, nên là gái cũng chấp nhận cái đám cưới này. Xong rồi con cũng xin tự giới thiệu luôn là đây là bố của cô dâu, đây còn đây là mẹ của cô dâu, còn con là chị của cô dâu, còn đây là chị dâu của cô dâu, đây là chị hai ở nhà chị lớn nhất, với lại đây là bác bên nữ bên nội, với lại em trai.
Rồi, vỗ tay vỗ tay. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường xanh nhà vắng tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù sa. Còn trong đời bạn bè dăm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đến đỗ bốn phương, đưa đầu non giữa đêm vừa xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, sang tình vẫn ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ đến, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng. Màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu nát trên đồng lúa. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa chan duyên tình đôi mình. Anh hả? Anh thấy em làm cô dâu có đẹp không? Xấu quá. Rồi, nghĩ cứ hỏi vậy luôn đi. Mơ vợ chút xíu rồi giận rồi, thì khi nào đám cưới thiệt hai đứa mình em mới đẹp được chứ. Ừ, cũng đúng ha. Tới lúc đó em trang điểm nè, em mặc áo dài nè, rồi em đội cái vòng hoa của anh lên thì em mới đẹp được. Anh, khi nào anh cưới em vợ? Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường xanh nhà vắng tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù rể nghe. Còn trong đời bạn bè dăm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Nghi lễ xã hội hai ngày con thân con hát đã yêu hôm nay, yêu nhiều hơn lúc xưa. Và em ơi, điều anh biết là mỗi khi em cười là bao nhiêu phiền lo trong đời biến tan. Và em ơi, điều anh biết là nỗi nhớ tới bời lúc em rời xa chốn đây em giận anh. Và em ơi, điều anh biết là lắm khi đau lòng vì anh vô tình cho em buồn xót xa. Và em ơi, điều anh biết là yêu nhiều hơn lúc xưa. Anh trông thấy bao bông hoa trên đời, anh không thấy người nào xinh hơn em. Vì anh yêu trọn đôi mắt này, yêu trọn tâm trí, chỉ xin một đời này được che chở em.
trên dọc nơi hành lang phố quen, đôi chân nhanh nhanh dáng ai dường như là cô bé nhà bên. Ồ ánh mắt biết cười, lòng xao xuyến chẳng nên lời, rồi cứ thế len vào giấc mơ của anh. Mang theo hoa thơm đón em cùng nơi hành lang phố quen, đôi ta bên nhau phút giây này anh dường như muốn dài thêm. Rồi tình đến lúc nào, bờ môi ấy quá ngọt ngào, và anh biết ta sẽ mãi là của nhau. Lòng anh bỗng phút trong rất buồn khi vắng em đi bên cạnh, dù một giây nhưng đã thấy như trăm năm. Và anh mong sẽ mãi mãi được ôm xít em yêu vào lòng, rồi nụ hôn anh sẽ nói thay lời yêu. Này người ơi, em có biết rằng anh đã yêu em ngay từ lần đầu tiên ta trông thấy nhau nơi đây. Tần sâu trong ánh mắt biết cười, anh biết ta yêu nhau rồi, và đôi ta sinh ra để thuộc về nhau. Như anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào, phận nghèo trong giấc mơ cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đồng ngỏ lời nằm lên dài nhau. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi, cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số năm con, muốn cho vuông tròn thì anh mai mối mối mai đưa đường. Người ấy quê quán thế nào, anh ta khoảng chừng hai mươi mấy, với nắm nhìn giờ em biết ngay, chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi, thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Như anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào, phận nghèo trong giấc mơ cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đồng ngỏ lời nằm lên dài nhau. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi, cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số năm con, muốn cho vuông tròn thì anh mai mối mối mai đưa đường. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo, thế nào anh ta khoảng chừng hai mươi mấy, với nắm nhìn giờ em biết ngay, chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi, thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi, thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Chúng
một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Hôm nay là một ngày lành tháng tốt, được sự đồng ý của hai bên gia đình và chính quyền địa phương. Hôm nay ngày 28 tháng 7 năm 2020, nhằm ngày mùng 8 tháng 6 năm Canh Tý, đôi bạn trẻ của chúng ta đã quyết định tiến tới hôn nhân. Vâng, còn đây cũng chính là lý do duy nhất mà toàn thể quý vị và các bạn đang có mặt trong buổi lễ vô quy ngày hôm nay. Xin quý vị chúng ta hãy cùng dành những tràng vỗ tay thật lớn và thật mạnh để cùng chúc mừng đi ạ. Thưa quý vị và các bạn thân mến, nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lòng lọc không phủ kín công xa. Kính thưa quý vị, công đức sinh thành dưỡng dục của các bậc song thân phụ mẫu thật là lớn lao biết bao nhiêu phải không quý vị? Niềm vui, niềm hạnh phúc của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay cũng được ươm mầm từ chính những đôi bàn tay yêu thương ấy. Và trong ngày vui, ngày hạnh phúc hôm nay thì đầu tiên ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời thân sinh phụ mẫu của cô dâu và chú rể là những nhân vật chính đầu tiên sẽ cùng tiến về sân khấu để ra mắt hôn trường. Đầu tiên chúng tôi xin được trân trọng kính mời các vị đại diện đến từ họ nhà gái, đó chính là ông Ama Bó và Ami Bó, là thân sinh phụ mẫu của cô dâu sẽ cùng tiến về sân khấu để ra mắt hôn trường. Và tiếp theo thì xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Hải và bà Đỗ Thị Cấm, là thân sinh phụ mẫu của chú rể, chúng ta cùng tiến về sân khấu để ra mắt hôn trường luôn ạ. Lâu hơn nữa. Kính thưa quý vị, trong năm chọn lấy một ngày chọn lấy một giờ, niềm vui sâu sắc đợi chờ tháng năm mong đợi bây giờ là đây. Xin quý vị chúng ta cùng hướng mắt về cổng hoa hạnh phúc để cùng chào đón đôi uyên ương đẹp nhất, lộng lẫy nhất và hạnh phúc nhất ngày hôm nay. Xin quý vị chúng ta cùng ngân hoan chào đón cô dâu Hờ Nói Cờ Buồn sẽ cho em cùng chú rể Nguyễn Trung Hiếu sẽ cùng tiến về sân khấu để ra mắt. Kính chào toàn thể quý vị và các bạn đang có mặt trong buổi lễ vui ngày hôm nay. Đây đây buồn chú lấy ra một đây đây thâu sân khấu và tôi chuộng mộng rong hẹn đi tình đường này chúng ta vô ta không chính xác gặp đôi người buồn chơi. Một lần nữa xin quý vị chúng ta cùng dành những tràng vỗ tay thật lớn và thật nhiệt để cùng chúc mừng cho cô dâu và chú rể những nhân vật chính đẹp nhất ngày hôm nay đi ạ. Thank you.
kính thưa quý vị và các bạn thân mến, trên đây là sự hiện diện của hai bên gia đình và đặc biệt là cô dâu và chú rể của chúng ta. Vâng, và bây giờ xin mời hai bên gia đình cùng với cô dâu và chú rể, chúng ta hãy cùng nở một nụ cười thật tươi để cùng cúi đầu kính chào toàn thể các vị quan khách đang có mặt hiện diện tại nơi đây. Vâng, một lời chào xin phép được bắt đầu ạ. 1, 2, 3, chào. Kính thưa quý vị và các bạn thân mến, ngày hôm nay có thể nói là một ngày vui nhất và hạnh phúc nhất của hai bên gia đình, và đặc biệt là cô dâu và chú rể khi đón nhận rất nhiều tình cảm thân thương của toàn thể thương cao quý ấy. Thì sau đây xin được trân trọng kính mời vị đại diện của gia đình sẽ cùng tiến về sân khấu sẽ có đôi lời phát biểu. Vâng, chúng tôi xin được trân trọng kính mời A Mỹ Hân, vị đại diện của gia đình sẽ cùng tiến lên sân khấu sẽ có đôi lời phát biểu ạ. Sân khấu cảm bị hân sẽ si po bị la thì gọi sang bị la cái tuần gặp vui trẻ đã đi tình đường này chẳng mong lại blue bia không chỉ chàng gặp vui nơi po trẻ sân sự được tăng lại âm thuyết cỡ mai bị hân. Rum đi cái gặp vui đây này từ cho họ bè mong về chơi họ về đây cái tay họ anh chàng cái chỉ chàng đây thật ác lên rồi này để chuẩn bị chơi này. Thay mặt hai bên gia đình cái xin kính chúc quý vị khách quý ở đây hôm nay dùng bữa trọn vẹn và vui vẻ, với lại xin chúc cô cháu với chú rể 100 năm hạnh phúc. Chúc quý vị và tất cả mọi người ở đây có một bữa ăn thật là ngon miệng. Xin hết. Vâng, thưa quý vị và các bạn thân mến, đôi lời phát biểu không ngắn, không dài nhưng rất hay. Xin được chân thành cảm ơn những lời phát biểu cảm tạ tri ân của vị đại diện của gia đình. Kính thưa quý vị và các bạn thân mến, hạnh phúc giống như một ngôi nhà trong tất cả mọi việc để cùng xây đắp lâu đài hạnh phúc của cuộc đời. Vâng, và trong ngày vui hạnh phúc hôm nay thì đầu tiên xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ cùng tiến lên một bước để cùng trao vận hứa cho nhau. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy nhẫn vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy nhẫn vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tân bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao. Quý vị và các bạn thân mến, để cùng chúng vui chúc mừng cho cô dâu và chú rể sang năm hạnh phúc cho buổi trưa ngày hôm nay. Xin mời quý vị chúng ta hãy cùng bật nắp bia, quý vị chúng ta cùng nâng ly nào. 1, 2, 3, chúc mừng. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy
nhân gian trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Xuân của lòng ta là không có tuổi già.
sang năm rồi anh cưới tiếp kế cho vui, xuân của lòng ta là không có tôi. Tất cả những gì là của em, và anh thầm ước anh sẽ như một chiếc gương để được em sống, được em ngắm ngay khi thức dậy. Và anh thầm ước anh sẽ như là chiếc sớm mông để được em bố. Ôi hạnh phúc với anh chỉ có bên em, và anh thầm ước sau chiếc bóng được bên em đi khắp nơi. Anh ước là ánh trăng để chiếu soi lối em về. Anh ước chỉ có thế mới bên em người ơi, tình yêu anh dành cho em. Và anh còn ước sau chiếc gối được ôm bông trong giấc mơ. Anh ước sẽ giữ mãi tình cảm kia của riêng mình. Anh ước chỉ có thế mãi bên em. Em gì có thể thay thế anh? Thank you.
dệt trên phố đông. Chỉ mỉm cười nhìn anh nhìn xem giờ dối vơi quen chúng ta. Xin rất là nhiều. Vâng, và để tiếp nối chương trình giao lưu âm nhạc của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay I'm not afraid to die.
nhiên quân xa. Nghe không biết vì sao, tại sao em xa không còn một người. Gần thì em lại quay trở về. Người đàn ông nghe chưa phải nhớ thương. Nghe cho sai ngày. Ngày xưa anh đã có sai lầm yêu em. Không làm gì thì em không yêu cho mình. Nhớ làm gì thì em có yêu mình đâu. Thôi em ơi xin chúc anh được thành công. Yeah.